Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục thẩm mỹ trên website mạng y tế.vn. Buồn vì vòng 1 được trò chuyện với thầy thuốc chuyên khoa tại Trung tâm Giáo dục Sức khỏe thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề làm thế nào để có vòng 1 đẹp. Không ít chị em phụ nữ như được cởi tấm lòng, bày tỏ với bác sĩ về nỗi phiền muộn khi có một cặp ngực trời ban nhưng lại không được như ý. Nỗi buồn Đào Tiên, 24 tuổi, là nhân viên văn phòng, dáng cao, da trắng, gương mặt tựa nhìn nhưng cho đến giờ Nguyễn Thanh L vẫn chưa có người yêu vì luôn tự ti với cặp Đào Tiên khiêm tốn của mình. Cao gần 1m6, nặng 48kg nhưng số đo vòng 1 của L chỉ được khoảng 75cm và gần như đã ngừng lớn khi em là sinh viên năm 3. L tâm sự với bác sĩ, cô rất buồn vì bạn bè trong công ty cứ xì xào nói mình là màn hình phẳng hay cá rô đực, khiến L luôn phải nhờ tới miếng đột ngực mỗi khi có việc phải ra ngoài. Còn với chị Châu A, do đặc thù là một vận động viên điền kinh nên cả thể hình lẫn cân nặng chị đều phải ép từ khi còn luyện tập và thi đấu. Bây giờ giải nghệ, trở về làm giáo viên thể dục một trường cấp 3 trong thành phố và kết hôn nhưng cuộc sống chăn gối vợ chồng của chị càng ngày càng nhạt khiến gia đình không hạnh phúc. Biết nguyên do là chồng chê vòng 1 của mình lép, chị giấu chồng đi phẫu thuật thẩm mỹ đặt túi ngực nhưng đâu ngờ chồng càng phản ứng ra mặt. Thẳng thừng nói không muốn xài hàng giả khiến chị rơi vào tuyệt vọng. Phụ nữ bơi lội sẽ giúp vòng 1 đẹp hơn, không rơi vào như hai trường hợp trên. Chị Khánh CS lại có một nỗi buồn khác khi trời phú cho vòng ngực quá nở nang, đẫy đà. Đã kết hôn được 2 năm nhưng ngực tôi vẫn không ngừng lớn. Chị tâm sự ban đầu thì chồng rất mê cặp Đào phát triển hấp dẫn của vợ nhưng khi lấy nhau, đi xem phim, siêu thị hay đồng nghiệp của chồng tới nhà thì cặp ngực của chị đều bị liếc, khiến chồng chị ghen lắm. Với lại, chị cũng là người thích kín đáo nên với vòng 1 chuẩn hoa hậu của mình, việc ăn mặc, lựa chọn quần áo cũng khiến chị đau đầu. Chưa hết, chị CS còn cho biết cảm thấy bất tiện và khó chịu trong những sinh hoạt hàng ngày vì luôn có cảm giác nặng ngực, phải mặc áo nịt bó chặt cả ngày. Chia sẻ những tâm sự về vòng 1 bất như ý, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Vũ Mỹ Linh, trưởng khoa chẩn đoán hình ảnh nhũ, Bệnh viện Hùng Vương, cho biết vòng 1 của người phụ nữ đặc trưng bởi sự phát triển của đôi nhũ hoa mà nam giới không có được. Nó đã góp phần tôn thêm vẻ đẹp, tạo sức lôi cuốn của nữ giới. Bên cạnh đó, nó còn giúp người phụ nữ giữ thiên chức làm mẹ, nuôi con, cho con bú. Nhiều người, kể cả phụ nữ có quan niệm đôi nhũ hoa càng to lớn, đẫy đà mà bây giờ người ta hay dùng cụm từ ngực khủng thì càng đẹp, càng thể hiện nữ tính. Điều này không đúng lắm. Tuy nhiên, cũng phải có sự cân xứng giữa 3 vòng với nhau và bộ ngực phải tương xứng với trọng lượng, chiều cao, vóc dáng, nói chung là tổng thể cơ thể. Vì nhiều lý do, có người có vòng 1 ít phát triển nhưng có người lại có núi đôi phát triển quá cỡ. Cả hai trường hợp này đều cần và nên khắc phục bằng nhiều cách. Có thể là dinh dưỡng, luyện tập, sử dụng thuốc và thậm chí là can thiệp bằng dao kéo. Tuy nhiên, khi sử dụng thuốc hay phẫu thuật thẩm mỹ, phải đặt yếu tố an toàn lên hàng đầu. Thế nào là vòng 1 đẹp? Bác sĩ Linh cho biết, dưới góc nhìn của các chuyên gia thẩm mỹ, vòng 1 cần phải cân xứng hài hòa với vóc dáng cơ thể. Đã có con số tính toán chuẩn đưa ra để chị em có thể so sánh với tình trạng của mình. Ví dụ với chiều cao 150cm thì số đo vòng 1 cân xứng là 76 đến 80cm. Chiều cao 160cm, 83 đến 86cm. Với chiều cao 170cm, 91 đến 93cm. Vòng 1 cũng cần phải cân xứng với vòng 2 và 3 cùng với cân nặng để tạo ra một tổng thể đẹp. Vòng 1 hài hòa với vòng 2 và 3 theo công thức vòng 3 vòng 1 bằng 0 đến 2cm và vòng 2 vòng 3 2,8 bằng vòng 2. Giới thẩm mỹ cũng yêu cầu vòng 1 cần phải săn chắc. Cấu trúc đặc biệt của tuyến vú khiến cho vùng cơ thể này luôn mềm mại và có hình dạng bầu bầu tạo ra một tam giác đều đặn, có các đỉnh tam giác là hõm xương ức phía cổ và hai đầu vú.
Còn trong quan điểm của giới y khoa thì vòng một đẹp là phải thật sự khỏe mạnh, không bị mắc bệnh, nhất là bệnh ung thư vú. Cho dù về hình dáng bộ ngực rất đẹp, rất hấp dẫn nhưng nếu dính vào căn bệnh nguy hiểm này thì người phụ nữ cũng đành phải loại bỏ nó đi. Để lo chữa trị, bảo vệ tính mạng của bản thân, duy trì cuộc sống lành mạnh và hạnh phúc. Theo bác sĩ Linh, sự thay đổi hình dáng của vòng một sẽ diễn ra thường xuyên và có các thời kỳ khác nhau và chịu ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố về máu da, sắc tộc, huyết thống, di truyền và cơ địa bản thân và yếu tố dinh dưỡng. Gia đình mà người bà, dì mẹ có đôi nhũ hoa lớn thì con cháu cũng mang gen di truyền gần giống như vậy. Vú có thể bị xệ xuống một cách tự nhiên bởi tuổi tác. Có thai cho con bú, do dây chằng này ngày càng giãn ra. Quá trình này diễn ra nhanh hay chậm tùy mỗi người. Càng nhanh khi tập những bài thể dục quá mạnh, áo ngực có thể giảm bớt tác dụng này bằng cách nâng đỡ phụ, hay vú to quá nhiều trong quá trình mang thai làm dây chằng tăng giãn quá mức. Vú cũng thường lớn hơn khi mang thai, cho con bú hay trong thời kỳ kinh nguyệt. Người càng lớn tuổi hay trọng lượng càng tăng, lượng mỡ tích tụ trong cơ thể càng nhiều. Và cả trong mô vú, mỗi kg trọng lượng cơ thể tăng lên thì vú nặng thêm 20 gram. Phải làm sao để có vòng một đẹp? Trả lời câu hỏi này của chị em, bác sĩ Linh cho biết hầu như mọi phụ nữ đều mong muốn mạnh khỏe, trẻ, đẹp và có vòng một lý tưởng. Nhưng không phải muốn là có được vì còn do tạo hóa sinh ra. Điều quan trọng là phải biết cách chăm sóc đều đặn và lâu dài để có một bộ ngực khỏe mạnh và đẹp hơn. Chị em cần kiểm tra ngực thường xuyên, thường là cách mỗi 6 tháng lần, nhằm giúp phát hiện ra các dấu chứng bất thường và tìm đến các thầy thuốc chuyên khoa để tư vấn, khám sức khỏe định kỳ. Khi thấy nhũ hoa có vấn đề bất thường, không nên đắp bất cứ loại thuốc, lá cây nào lên vú mà phải tìm ngay đến thầy thuốc để khám bệnh. Vì những động tác này có thể làm xấu, nặng thêm tình trạng bệnh. Chị em cũng phải vệ sinh ngực đều đặn hàng ngày, loại bỏ chất dơ bẩn. Cần chú ý đến làn da, vú mỏng rất dễ nhạy cảm. Do đó tránh dùng chất làm khô da, nên dùng sữa tắm có độ ẩm hay thêm chất dưỡng da nếu cần. Về chế độ dinh dưỡng và luyện tập, bác sĩ Linh khuyến cáo chị em phụ nữ nên tập thể dục đều đặn để có cơ thể khỏe mạnh. Một bộ ngực đẹp có thể không cần nở nang quá mức mà nên có độ săn chắc, gọn gàng. Hoạt động thể chất hàng ngày ảnh hưởng lớn đến vòng một. Nhất là thực hiện các bài tập liên quan đến cơ bắp vùng ngực. Đặc biệt, bơi lội là môn thể thao thích hợp nhất và tốt nhất để có vòng một đẹp. Song song với luyện tập, chế độ dinh dưỡng hợp lý đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sức khỏe cũng như cho bầu ngực. Một chế độ ăn giàu chất xơ, nhiều rau xanh, trái cây rất tốt cho việc tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, hỗ trợ di chuyển thức ăn nhanh qua đường tiêu hóa. Không nên uống rượu, hút thuốc lá hay dùng các chất kích thích khác. Hạn chế ăn các loại bánh kẹo ngọt hay uống các thức uống có nhiều đường. Thực phẩm có nhiều chất béo gây ảnh hưởng không tốt. Cung cấp thực phẩm có nhiều protein như cá, thịt nạc, sữa là những thực phẩm cần thiết cho sự săn chắc của ngực. Phẫu thuật thẩm mỹ là phương cách cuối cùng, nhưng trước khi làm phẫu thuật thẩm mỹ, cần chọn địa chỉ uy tín, bác sĩ giỏi và đặc biệt. Nếu người phụ nữ đã gia đình thì cần bàn bạc, thống nhất và có được sự ủng hộ tinh thần của các đức lang quân. Phụ nữ còn trẻ hay quá lớn tuổi thì cũng không nên làm phẫu thuật thẩm mỹ nữa. Bác sĩ Linh nhấn mạnh. Theo Tuân Nguyễn, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.